Cách tô màu tóc siêu dễ trong Ibis Band X. Đầu tiên bạn dùng cỏ Digital Band và chọn khoảng từ 3 đến 5 màu tóc mà bạn muốn. Sau đó bạn sẽ vẽ một hình bầu dục bằng màu đậm nhất. Tiếp đến mở Alpha Lock Layer hình vừa vẽ lên. Sau đó đổi sang cỏ Fill Tip Band Soft, chọn màu nhạt hơn và bạn tô dọc từ trên xuống như video mình đang làm nhé. Làm tương tự ở các màu nhạt hơn, kề vào trong bạn càng tô ngắn lại để tạo highlight cho màu tóc nhé. Ở công cụ làm nhòe, chọn cỏ Brow Brush Point và tô loang ở các màu còn lại với nhau. Sau đó tắt Alpha Lock ở layer vừa vẽ và chọn cỏ Hair và làm nhòe sợi tóc ở hai đầu của hình. Vậy là xong, mình sẽ làm thêm các video về ứng dụng Ibis Band. Bạn nhớ follow YouTube cũng như Instagram của mình để theo dõi nha. Bye bye!